Hệ Tiên là hệ mới nhất trong thế giới Pokemon. Dù đã 12 năm tuổi kể từ lần đầu được giới thiệu trong hai bản game X và Y, nhưng nếu đem so với những hệ khác thì Hệ Tiên lại là hệ tốt nhất hiện nay. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Drampapedia. Rất vui khi gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon. Và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi đến mọi người video xếp hạng những Pokemon hệ tiên để xem đâu là Pokemon hệ tiên tốt nhất nha. Những thông tin sau đây là sự tổng hợp nên không tránh khỏi thiếu sót. Rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 88,4% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay đăng ký để không bỏ lỡ những nội dung sắp tới. Không làm mất em thời gian nữa. Chúng ta hãy cùng vào xem video thôi nào. Hạng 8, Sylveon. Khi nhìn vào tạo hình này, chúng ta đều biết ngay nó mang hệ tiên, một thiết kế thật sự rất là đẹp. Không những vậy, còn tốt khi chiến đấu. Lý do đầu tiên là ở đặc tính của nó, thần tiên hóa. Đây là đặc tính chỉ có ở Mega Gardevoir, Mega Antaria và Sylveon. Nên trong thời đại không có Mega, coi như chỉ có Sylveon sở hữu đặc tính này. Như mình từng đề cập trong video top 8 Mega tốt nhất, đặc tính này sẽ biến các chiêu thức hệ thường thành hệ tiên, rồi tăng thêm sát thương cho chúng. Nhờ vậy mà Sylveon tận dụng được những chiêu thức có sát thương cao như âm cao tầng, tấn công chớp nhoáng, chùm tia hủy diệt. Trong đó, âm cao tầng là một chiêu hệ thường cực kỳ mạnh và ổn định, tấn công được cả hai mục tiêu. Vì vậy, việc nó biến thành một cái hệ có khả năng vả vào mặt 15 hệ còn lại là một vấn đề khá lớn. Chùm tia hủy diệt cũng không phải một lựa chọn tệ, dù sẽ phải nghỉ một lượt sau khi thi triển. Tấn công chớp nhoáng lúc này sẽ là chiêu thức ưu tiên hệ tiên mà Sylveon có thể dùng. Chỉ số tấn công đặc biệt của Sylveon khá mạnh, lại được nâng cao thêm nhờ vào đặc tính thần tiên hóa. Mặt phòng thủ cũng đáng nể, nó thật sự rất trâu ở thủ đặc biệt. Tuy tốc độ có lưng chừng, lại giúp Sylveon hoạt động hiệu quả ở cả hai đội hình căn phòng tiểu xảo và đội hình gió thượng chiều. Chỉ số tấn công vật lý của Sylveon tuy không cao, nên chúng ta có thể sử dụng chiến thuật cho Sylveon dùng tấn công chớp nhoáng vào Pokemon đồng minh để kích hoạt bảo hiểm nhược điểm. Tà đạo hơn, bạn có thể dùng một Pokemon có đặc tính phá phách đổi nút thoát hiểm với Pokemon đối phương. Việc còn lại là cho Sylveon tấn công chớp nhoáng để tống khứ Pokemon đó về bóng. Pokemon có hóa khổng lồ đi chăng nữa cũng sẽ bị đuổi ra khỏi sân ngay lập tức. Bé hư lắm nha Sylveon. Hạng 7, Mimikyu. Mimikyu sở hữu cho bản thân đặc tính độc quyền cực kỳ hữu dụng vào thời điểm nó ra mắt ở thế hệ 7 là cải trang. Đặc tính này sẽ bảo vệ Mimikyu khỏi đòn tấn công đầu tiên của đối phương, cụ thể hơn là nó không bị mất HP. Sau này thì hiệu ứng đó đã được thay đổi thành chỉ nhận 1/8 sát thương. Lý do cũng dễ hiểu, nếu để Mimikyu cầm giấy băng hào khí kết hợp với cải trang thì không khác gì cho Mimikyu 3 mạng. Bình thường chúng ta đã không thể nào hạ gục nó ngay bằng một đòn, còn giờ sẽ cần tới 3 lượt chỉ để xử lý nó. Tuy chỉ số không phải thuộc hàng top, đổi lại song hệ ma và tiên là một song hệ tốt. Mimikyu có thể học được những chiêu support như căn phòng tiểu xảo, lửa ma chơi, khiêu khích. Muốn tấn công thì cho nó mang ngọc sinh mệnh, dùng vũ điệu kiếm, chiêu thức ưu tiên bóng lén, đùa nghịch, thậm chí cả búa gỗ. Vào thời đại Shimu, Mimikyu có hẳn Shimu độc quyền là thời khắc kết tình thân thông qua việc nâng cấp đùa nghịch, hoặc có thể cho Mimikyu dùng Shimu ràng buộc số mệnh, chuyển hướng tất cả mọi đòn tấn công của đối phương về phía mình. Nếu lỡ Mimikyu có xỉu thì cũng sẽ kéo theo Pokemon đối phương. Sao mấy con hệ tiên này có cách sử dụng tà đạo không vậy trời? Hạng 6, Grimmsnarl. Nhìn vào Grimmsnarl mà bảo nó hệ tiên thì thật là khó tin. Mang song hệ bóng tối và tiên, chỉ số tấn công của nó cao tận 120, nhưng thực tế với đặc tính phá phách thì nó là làm tốt ở mảng hỗ trợ hơn, dựng tường ánh sáng, kính phản xạ để tăng khả năng sống sót cho đồng đội, sóng điện từ là mặt giữ để hạn chế tốc độ đối phương. Nó còn học được cả vô bóp và khiêu khích nữa. Khi còn dùng cơ chế Dadamas, Grimmsnarl có công rất lớn, giúp những Pokemon hóa khổng lồ trở nên khó bị hạ gục hơn bằng những bức tường mà nó đã dựng. Như mình từng nói về chiến thuật kết hợp tiểu xảo và nút thoát hiểm, nghe thì có vẻ ổn nhỉ. Nhưng nếu như Pokemon của đối phương sử dụng bảo vệ và Grimmsnarl bị tấn công trong khi mang vật phẩm nút thoát hiểm, lại coi như chiến thuật bị phá vỡ ngay. Nên chúng ta có thể thay nút thoát hiểm bằng đuôi hậu xuất, vật phẩm buộc Pokemon ra đòn sau cùng trong phạm vi ưu tiên của chiêu thức. Muốn một cú chậm ngay, có bi sắt đen. Vật phẩm này lập tức hạ một nửa tốc độ của Pokemon nào mang nó, và nếu Pokemon đó mang hệ bay hay lơ lửng cũng đều bị kéo xuống đất. Nên khi cho Grimmsnarl đeo bi sắt đen đi chung với Groudon thì chúng ta chỉ cần tiểu xảo đổi bi sắt đen qua Pokemon của đối phương, đại loại như Thunder Rush, khiến nó bị giảm đi một nửa tốc độ và mất khả năng bay. Groudon chỉ việc dùng chiêu thức hệ đất là bye bye thần sấm. Hạng 5, Tabu Lele. Tabu Lele là một trong tứ thần vệ đảo, bảo vệ quần đảo Alola. Nó có khả năng tạo ra sân tâm linh nhờ vào đặc tính tâm linh dân trào.
Sân đấu này được dùng chủ yếu ở mặt phòng thủ, giúp ngăn chặn những chiêu thức ưu tiên. Thêm nữa, những chiêu thức hệ siêu linh cũng sẽ được tăng thêm 50% sức mạnh, nhưng sau này đã bị giảm đi, chỉ còn 30%. Về cơ bản, Tabu Lele không quá mỏng, cũng không quá trâu. Cái nó có là chỉ số tấn công đặc biệt rất cao, mà cả những chiêu thức stab như xuất thần, tiên lực trăng cũng có sát thương rất lớn. Cho Tabu Lele mang mắt kính hạng tuyển, ngọc sinh mệnh hoặc Psychium Z, Tabu Lele đảm bảo sẽ tỉ Pokemon đối phương thẳng tới Bình Hưng Hòa. Hoặc cho Tabu Lele đeo khăn quàng hàng tuyển, sử dụng căn phòng phép thuật vô hiệu hóa toàn bộ hiệu ứng vật phẩm mà các Pokemon trên sân đang đeo. Tabu Lele không chỉ tăng sức mạnh và bảo vệ cho các Pokemon chuyên lo việc tấn công, mà cả những Pokemon mảng hỗ trợ cũng được hưởng lợi từ sân đấu mà Tabu Lele tạo. Cụ thể là với những Pokemon mang đặc tính trút gánh. Về mặt lý thuyết thì đặc tính này có thể phát huy tốt ở bất kỳ sân đấu nào, nhưng tốt nhất vẫn là với Tabu Lele. Đặc tính này giúp tăng gấp đôi tốc độ cho Pokemon sau khi chúng đã sử dụng vật phẩm. Và còn vật phẩm nào tốt hơn ngoài hạt tâm linh? Vật phẩm này giúp tăng cường thủ đặc biệt cho Pokemon nếu đang trên sân tâm linh và rồi biến mất. Do đó, Drifblim và Acelgar được dùng chung với Tabu Lele khá nhiều. Với Drifblim, nó sẽ bật gió thuận chiều, kéo tốc cho toàn đội, lửa ma chơi, gây bỏng. Acelgar có thể sử dụng bom axit, giảm một nửa thủ đặc biệt của mục tiêu, thí mạng hầu hết các Pokemon, hoặc diễn lại để khóa chiêu. Tất cả đều để dọn đường cho Tabu Lele làm gỏi sân đối thủ. Hạng 4, Tabu Fini cũng là thành viên của tứ thần về đảo. Tabu Fini là một Pokemon rất tốt khi sử dụng trong giai đoạn Sun và Moon. Nếu so với 3 Tabu còn lại, Tabu Fini nghiêng hẳn về mặt phòng thủ. Đặc tính sương mù dân trào của Tabu Fini sẽ tạo ra sân sương mù, không phải để tăng sức mạnh cho các chiêu hệ tiên, mà là để ngăn chặn mọi trạng thái xấu. Cùng với đó là giảm một nửa sát thương từ những chiêu hệ rồng. Chỉ số cũng đảm bảo cho nó là một Pokemon bền bỉ trên sân. Nhưng có một điều hay ở đây là chúng ta vẫn có thể cho nó theo hướng tấn công bằng tĩnh tâm, kèm với những vật phẩm như thức ăn thừa, quả citrus để hồi máu, Delta Podium Z để sử dụng hộ thần Alola, Quaterium Z, Ferium Z cũng đều giúp cho Tabu Fini tấn công tốt. Quay về với vai trò hỗ trợ, nó có thể kiểm soát tốt tốc độ trận đấu bằng gió rét buốt, chữa lành cho đồng minh bằng khí công trị liệu, hoặc vênh váo vào chúng để tăng sức mạnh tấn công mà không cần lo bị hiệu ứng phụ là choáng váng vì đã có sân sương mù. Sandslash. Hạng mục danh dự xin gọi tên những Pokemon sau đây. Mawile, đúng hơn là Mega Mawile. Nhờ vào việc Mega nên chỉ số của nó đã được cải thiện hơn trước và có thêm đặc tính mới là sung sức. Mega Mawile sẽ đấm bay bất kỳ cái nào trước mặt. Flutterman, lý do nó không xuất hiện trong bảng xếp hạng này là vì nó đã đứng đầu trong bảng xếp hạng hệ ma rồi. Clefairy, nếu so với cấp tiến hóa cuối cùng là Clefable, Clefairy còn thua khá xa. Nhưng nếu cho Clefairy mang theo đá tiến hóa thì sẽ là một câu chuyện khác. Khi này, thủ của nó đã được nâng cao và bảo kê cho đồng đội bằng đặc tính bảo bọc bạn bè. Hạng 3, Tabu Koko. Bạn yên tâm đi, đây sẽ là Tabu cuối cùng lọt top này. Xin lỗi nha Tabu Bulu, nhưng chúng ta đã có Rillaboom rồi. Tabu Koko là Tabu có tốc độ nhanh nhất trong dạng Tabu. Thế nhưng khi nói về Tabu Koko, chúng ta sẽ nghĩ ngay tới một Special Attacker, mặc cho thực tế rằng tấn công vật lý mới là chỉ số cao của nó. Đừng để bị lừa. Tabu Koko thừa sức gây sát thương đặc biệt cực kỳ mạnh khi mang vật phẩm mắt kính hàng tuyển, ngọc sinh mệnh, Z Crystal và tự tăng cường sức mạnh trên chính sân đấu do mình tạo ra. Nếu so với Tabu Lele thì đúng là Tabu Koko gây sát thương không mạnh bằng, nhưng vẫn là rất chi là này nọ. Và sau đây là lý do tại sao Tabu Koko được xếp trên Tabu Lele lẫn Tabu Fini. Nó sử dụng điện sao hoán, gây sát thương và rút về bóng ngay lập tức, nhưng vì nó quá nhanh nên thường nó sẽ là đứa tấn công trước. Trên sân đấu điện, lượng sát thương từ chiêu này gây ra đủ kéo một nửa thanh HP của mục tiêu. Ngoài điện sao hoán còn có điện 10 vạn von. Electrum Z hân hạnh tài trợ Tabu Koko cho lượng sát thương đầu ra. Với một Pokemon nhanh như vậy, bạn thật sự sẽ không muốn đối phó với Electrum Z đâu. Mang áo giáp xung kích tăng 50% thủ đặc biệt, đổi lại sẽ không thể sử dụng những chiêu thức trạng thái. Kết hợp với lưới điện, giảm tốc độ tim đối phương. Thiên nhiên thịnh nộ, đấm văng một nửa HP của đối phương. Tabu Koko là một Pokemon có lối build đa dạng, từ vật phẩm cho đến chiêu thức sử dụng, nên cũng không lạ gì khi nó là một trong những Pokemon tốt nhất của thế hệ 7. Á quân Xerneas là một huyền thoại thần chủng hệ tiên, được giới thiệu lần đầu ở hai bản game X và Y.
Ngay từ lúc được thả ra cho sử dụng, Xerneas đã chiếm lĩnh niềm tin của hầu hết các đấu thủ. Chiêu thức độc quyền thao túng địa chất cho phép Xerneas không chỉ tăng gấp đôi chỉ số tốc độ, tấn công đặc biệt, mà cả thủ đặc biệt cũng được tăng lên gấp đôi. Việc chỉ số của Pokemon được tăng lên gấp đôi chưa bao giờ là một vấn đề tốt lành, còn Xerneas nhân đôi tận 3 chỉ số, lại còn là 3 chỉ số mà nó mạnh nhất. Để hỗ trợ cho Xerneas làm việc này ngay lập tức thì có thể cho nó mang thảo mộc cường lực, trừ khi phải đối đầu với Tapu Lele đã bật căn phòng phép thuật. Dù vậy đi chăng nữa thì chỉ tốn một lượt để có thể nhân đôi 3 chỉ số cần thiết thì cái giá cũng vẫn rất là nhỏ so với giá trị sau đó mang lại. Xui cho Xerneas thì hầu hết các chiêu mà nó học được đa phần cũng chỉ là những chiêu hệ tiên, mà cũng chưa hẳn là xui xẻo gì, vì vốn dĩ nó chỉ cần học 2 chiêu hệ tiên là đủ, phần còn lại cứ sao cho đặc tính linh khí thần tiên lo liệu. Với đặc tính này, các đòn tấn công hệ tiên đều sẽ được tăng sức mạnh thêm xấp xỉ 33%, không chỉ cho Xerneas mà cho toàn bộ Pokemon trên sân, kể cả những Pokemon nào có kháng nó cũng sẽ nhanh chóng bị hạ sau 2 hit. Mình xin nói thêm về việc Xerneas từng góp mặt trong đội hình được gọi với cái tên Big Six, chủ yếu xoay quanh bộ đôi Xerneas và Primal Groudon. Xerneas tuy mạnh thật nhưng hoàn toàn không thể làm được gì những Pokemon hệ thép, lửa và độc. Trong khi đó ba hệ này có chung một điểm là yếu thế trước hệ đất là hệ của Primal Groudon. Điểm yếu của hệ tiên là thép và độc thì cũng đều bị kháng bởi con thằn lằn cổ đại này. Và cũng vì nó đã bền bỉ hơn sau khi dùng thao túng địa chất nên Xerneas cũng sẽ bắt nạt lại Primal Kyogre và Mega Rayquaza, những kẻ chuyên săn lùng Primal Groudon. Cũng không ít biện pháp để ngăn chặn con hươu này được áp dụng, như sương đen, xóa bỏ mọi chỉ số bị thay đổi, rống, thổi bay, buộc Pokemon rút về bóng, hay một lần nữa Tapu Lele sử dụng căn phòng phép thuật hoặc mang vật phẩm thẻ đỏ. Hiệu ứng của vật phẩm này là khi Pokemon đeo nó bị tấn công, nó sẽ đuổi Pokemon tấn công ra khỏi sân. Nên chúng ta thấy rằng Xerneas là một cái thước đo mà mọi đối thủ phải vượt qua để có thể đạt tới chiến thắng cuối cùng. Quán quân Jason. Ở video này mình sẽ không nói nhiều về Jason nữa, nên mời mọi người xem lại video dành riêng cho nó nha. Còn giờ mình xin tóm tắt đôi nét về chú chó ngậm kiếm này. Vào thời đại của mình, Jason đã góp mặt trong mọi đội hình, một kỷ lục vô tiền khoáng hậu mà ít Pokemon nào có thể đạt được, ngay cả khi nó là một Pokemon hạn chế. Tỷ lệ sử dụng của nó chỉ xếp sau con mèo Incineroar, mà lý do cũng một phần vì hai đứa này vốn khắc chế lẫn nhau. Đặc tính gươm kiên cường giúp Jason được tăng sức mạnh tấn công mỗi lần ra sân ở bảng so và siêu. Chỉ số của nó cũng thuộc hạng tốt nhất trong những Pokemon bị hạn chế. Sức tấn công cơ bản của nó gần ngang ngửa với Primal Groudon và Mega Rayquaza, nhưng khi đặc tính đã được kích hoạt thì chỉ số của nó ăn đứt hai đứa này. Song hệ của Jason cũng lại là song hệ tốt nhất hiện nay, dù có một nhược điểm là song hệ này cực kỳ không thích đối đầu với những Pokemon hệ thép. Nhưng với Jason thì việc này không có gì quá to tát, vì nó học được gươm thánh, một trong những chiêu hệ sát đấu ổn nhất. Chiêu thức độc quyền trảm cử thú cho phép Jason gây sát thương gấp đôi lên những Pokemon hóa khổng lồ. Đây là một vấn đề cực kỳ lớn vào thời điểm đó, khi mà Dynamax vốn là cốt lõi của thế hệ 8. Để sửa sai, dù cho có muộn màng, Game Freak đã tung ra những cú nerf được xem là tồi tệ nhất đối với Jason. Đặc tính độc quyền khi này chỉ còn được kích hoạt đúng một lần trong một trận đấu. Chỉ số tấn công bị giảm đi 20 điểm do không còn cơ chế Dynamax nữa, nên chiêu độc quyền bây giờ cũng chỉ như một chiêu đánh vật lý bình thường, dẫn đến việc ít ai còn muốn dùng nó vào đội hình thi đấu. Dù gì nó cũng là một Pokemon bị hạn chế, thì sao lại phải mang một con chó đã bị khóa mõm trong khi còn nhiều lựa chọn tốt hơn. Qua đó mới thấy Jason đã từng là một Pokemon hệ tiên cực kỳ mạnh mẽ, đến mức phải bị giảm đi sức mạnh ở ngay thế hệ sau. Vì sự thống trị đáng kinh ngạc một thời cũng như chặng đường thật sự của một huyền thoại của mình, Vương kiếm Jason xứng đáng ở vị trí top 1 này. Và đó là bảng xếp hạng top 8 Pokemon hệ tiên tốt nhất mà mình muốn gửi đến mọi người. Mọi người nghĩ sao về bảng xếp hạng này? Hay có bảng xếp hạng nào riêng cho bản thân không? Xin hãy comment ở phần bình luận bên dưới nha. Cũng như đừng ngần ngại chia sẻ những hiểu biết hay chiến thuật mà mọi người dùng với những Pokemon này. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Bye!